Và đây là thành quả của mình sau một quá trình mình tái chế chiếc áo sơ mi cũ để biến chúng thành một chiếc áo sơ mi cho con gái rất là xinh và điệu. Các bạn thấy thế nào ạ? Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Thanh, Sew&Style. Đây là nơi chia sẻ kiến thức về thiết kế thời trang và một số mẹo may vá. Từ đây các bạn có thể tự tin vào khả năng thiết kế và may vá của bản thân mình, mặc dù chưa được học qua một trường lớp đào tạo nào. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn chi tiết các bạn cách tái chế một chiếc áo sơ mi cũ của mẹ để thành một chiếc áo xinh xắn của em bé. Và bây giờ chúng ta bắt đầu nha.
Tên tên. Và đây là thành quả của mình sau một quá trình mình tái chế chiếc áo sơ mi cũ để biến chúng thành một chiếc áo sơ mi cho con gái rất là xinh và điệu. Các bạn thấy thế nào ạ? Nếu các bạn tò mò muốn biết mình sẽ làm gì tiếp theo, hãy nhấn like và bấm subscribe kênh Thanh, Sew&Style và theo dõi những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.